Ở đây á, thì quý vị thấy ngôi mộ này đã được người thân cất bốc đi rồi ha, thì tên tuổi và hình ảnh trên ngôi mộ vẫn còn rất là rõ. Đây là có thể là một người lính của phía Việt Nam Cộng Hòa ha. Mình đọc cho quý vị nghe. Mộ của cố hạ sĩ Nguyễn Văn Ngôn, nguyên quán Đông Quan, Hà Nam. Chữ B và chữ V là Bắc Việt, sinh năm 1955 tại Sài Gòn. Bác này sinh năm 1955 tại Sài Gòn nhưng nguyên quán là ở ngoài Hà Nam. Tử trận ngày 25 tháng 10 năm 1972 tại Quảng Trị. Như vậy là bác này là cựu lính Việt Nam Cộng Hòa đã tử trận tại Quảng Trị trong cái trận mùa hè đỏ lửa đó quý vị. Chắc có lẽ là người thân đưa về cái khu vực nghĩa trang Bình Hưng Hòa này chôn cất. Năm 1971 đây là những cái người Xin chào tất cả quý vị, chúc cho quý vị có một ngày mới nhiều sức khỏe. Thưa quý vị, trong hành trình ngày hôm nay, tôi cùng với tất cả quý vị chúng ta sẽ ghé thăm một trong những nơi chôn cất lớn nhất của thành phố Hồ Chí Minh, đó chính là nghĩa trang Bình Hưng Hòa. Đây là nghĩa trang có từ trước năm 1975 và hiện tại năm 2024 chính là cái năm di dời giải tỏa nghĩa trang đó quý vị. Vậy thì cảnh quan của nghĩa trang như thế nào? Thì sau đây thì xin mời tất cả quý vị cùng tôi sẽ thăm viếng một vài nơi trong nghĩa trang Bình Hưng Hòa trong cái giai đoạn di dời giải tỏa. Video này thực hiện thì cũng mong muốn là lưu giữ được vài hình ảnh của một trong những nơi chôn cất lớn nhất của Sài Gòn. Như quý vị biết ở trong nội đô của Sài Gòn xưa đã từng tồn tại những nghĩa trang như là nghĩa trang Mạc Đỉnh Chi, nay chính là công viên Lê Văn Tám ở đường Điện Biên Phủ hay Bà Trưng đó quý vị, hay như là nghĩa trang Đô Thành, nay chính là công viên Lê Thị Riêng, rồi nghĩa trang ở ngay chỗ trung tâm hội nghị triển lãm của Tân Bình ở ngay góc đường Hoàng Văn Thụ ngày nay đó quý vị, gần ngã tư Bảy Hiền đó, đó cũng là một trong những nơi chôn cất. Thì khi mà đô thị phát triển, các cái khu nghĩa trang trong nội đô thì buộc phải di dời ra bên ngoài, và ngày hôm nay thì đến với nghĩa trang Bình Hưng Hòa, một trong nghĩa trang đã tồn tại từ rất lâu rồi, trước năm 1975, đã hơn 50 năm rồi quý vị. Vậy thì nghĩa trang này cũng sắp di dời và nơi đây sẽ được quy hoạch trở thành một trong những cái công viên lớn để chỉnh trang lại cái đô thị cho thành phố. Rồi thì bây giờ xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng viếng thăm nghĩa trang nha. Ngày xưa đó thì cái khu này là cái khu giống như là đất vườn, đất nông nghiệp ở ngoại thành xa xôi. Thì người ở dưới Sài Gòn họ lên đây họ mua đất để chôn cất người thân. Thì dần dần nó đã trở thành một trong những cái nơi chôn cất lớn của Sài Gòn. Nguyên một cái khu này ngày trước là đầy các cái ngôi mộ luôn đó quý vị. Nhưng mà sau khi giải tỏa đó, bữa nay là cỏ nó mọc xanh rì lên luôn đó quý vị. Chỉ còn sót lại vài cái ngôi mộ ở đây thôi, gần lề đường. Quý vị thấy ha, thì toàn bộ khu này ngày trước là hầu như là mộ san sát với nhau luôn. Nhưng mà ngày nay thì quý vị thấy là người ta di dời đó, là nói chung là chỉ còn sót lại vài ngôi mộ đang chờ thôi quý vị. Chắc tôi nghĩ rằng là các ngôi mộ này trong sớm muộn gì cũng sẽ có người thân đến, họ cất bốc và di dời đi. Thì nguyên một dãy này đụng ra tới ngoài kia luôn là san sát những ngôi mộ. Hiện tại thì là cảnh quan đã thay đổi rất là nhiều, nhìn không ra luôn ha quý vị. Đó, ở đây thì có những người họ nằm trong cái đội mà công tác di dời nghĩa trang đó, họ trực ở trong đây. Đó, có rất là nhiều cái rác ở trong đây. Sau khi di dời là san lấp mặt bằng lại thì cả khu này sẽ thay đổi tất cả các cái diện mạo. Quý vị thấy ở đây là người ta cắm 4 cái trụ xung quanh và giăng cái dây, và ở trên là họ đánh cái số thứ tự giống như là của cái
ban di dời đó thì họ đánh các cái số và họ chờ, chắc có lẽ là chờ đợi quý vị. Những ngôi mộ này thì thường thì có người thân và họ đang chờ để di dời thôi. Đó. Xa ngoài kia là đường rồi, chỉ có vài ngôi mộ còn sót lại. Nguyên cái khu này là khu nghĩa địa khủng khiếp nhất ngày xưa đó quý vị. Và khi mà vào trong đây đó, ngày xưa là trong đây là cái khu này là rất là nhiều cái tệ nạn. Và sau khi di dời thì cái khu này sẽ trở thành cái khu công viên. Rồi bây giờ mình sẽ chạy vào trong đó một đoạn nữa để cho quý vị thấy được cái cảnh quan ha. Có thể là không nhận ra được đây là một trong những khu chôn cất lớn nhất của Sài Gòn. Ngay chỗ này có một ngôi mộ rất là lớn, được làm kiên cố, được dán đá granite, và ở trên có thánh giá, chắc là mộ của một người Công giáo cũng đang chờ đó quý vị. Hy vọng rằng video này sẽ là một cái nơi để lưu giữ một trong những cái hình ảnh về cái nghĩa trang lớn nhất của Sài Gòn đã được di dời. Quý vị biết thấy là quần áo ở gần các cái ngôi mộ đó là quần áo của người quá cố. Sau khi mà họ khai quật lên đó thì quần áo họ có người không đốt luôn, họ để lại luôn đó quý vị, cho nên là rất là nhiều. Còn ở đây nè quý vị biết gì không, đây là dấu tích của chén dĩa, các cái vật dụng để phục vụ cho cái việc mà cúng kiến ở trong đây, và gom lại thành một đống lớn như thế này. Đó, khủng khiếp chưa? Rất là nhiều bình hoa, chén, dĩa, tô, tộ, đồ bể thì họ gom lại đây. Có thể là mình đang đứng trên những cái huyệt mộ họ đã san bằng một cách cơ bản thôi. Xen lẫn có những cây gòn đó quý vị. Và sau khi mà di dời, đối với những cái ngôi mộ mà chưa có người thân thì sẽ được di dời và được hỏa táng, sau đó gom vào cái khu lưu trữ. Quý vị nhìn xa đó có một cái container đó thì có khoảng vài cái container chứa đựng các cái hài cốt của những người quá cố trong nghĩa trang này. Rồi bây giờ mình tiếp tục đi qua một vài cái khung cảnh nữa. Bên đây là họ san bằng cỏ nó chưa kịp lên, nhưng mà bên đây nè, mồ mả đã cất bốc đi rồi. Có những cái huyệt mộ nó nằm lẫn khuất ở bên dưới các cái cỏ cây, cho nên là mình không có bước vào để mình sụp xuống cái huyệt mộ có đinh, có miếng chai miếng sành thì nguy hiểm. Quý vị như là thấy nguyên một dãy mộ này nè, người ta đã lấy đi hết rồi nè, không còn nhận ra đây là một trong những cái khu chôn cất lớn nhất của Sài Gòn. Đó, đây là một cái huyệt mộ nữa nè quý vị. Đó, kế bên đây mới là cái mộ nữa. Đó, bên đây họ cũng vừa lấy đi. Đó, quý vị thấy nè, những cái ngôi mộ này vừa cất bốc đi thôi đó. Đó, đây là những hình ảnh mà chân thực nhất về cái khu nghĩa trang lớn nhất đang được di dời. Ngày trước khi mà tôi lên trên đây thì tôi nhớ rằng là cái khu này là khu chôn cất của người Hoa. Bây giờ thì khi nhìn lại những cái kiến trúc còn sót lại trong đây thì cách đây khoảng 1 tháng thì có về lại khu vực Hà Tiên đó quý vị, thì đã từng thấy cái kiểu kiến trúc chôn cất của người Hoa rồi, là kế bên một ngôi mộ luôn luôn có một cái bàn hương án và có 2 chữ Hán tự như thế này. Thì mong rằng các bác người Hoa đó là các bác có thể giải thích
là tại sao kế bên một khu chôn cất hay là một ngôi mộ của người Hoa thì thường có một cái ban thờ hoặc là một cái kiểu kiến trúc kế bên như vậy và có hai chữ Hán tương tự vậy. Tại vì mình cũng muốn tìm hiểu cái phong tục, cái văn hóa của cộng đồng người Hoa tại Việt Nam này đó quý vị. Đó thì khu này á, ngày trước là những ngôi mộ của người Hoa, kiểu dáng mộ người Hoa đó quý vị. Thì bây giờ cho quý vị xem một vài cái khung cảnh. Đó, mộ của người Hoa thì họ xây theo kiểu là có một cái vòng thành nhỏ ôm trọn ở bên ngoài. Ok, mình bước vào. Đây thì đây là một kiểu kiến trúc mộ của người Hoa. Ở trên đó là bia đá và có những dòng chữ ký tự Hán tự. Tôi nghĩ rằng ngôi mộ này hình như là chưa được cất bóc quý vị, vẫn còn nguyên đó. Tại vì cái dấu vết này xin lỗi quý vị, ngôi mộ này đã cất bóc rồi. Kiến trúc của người Hoa thì họ xây dựng theo kiểu là có một cái giống như một cái hương án ở phía trước cái bia đá. Đây mình đang đứng trước cái khu vực là cái phần hương án đó. Có những cái từ chữ Hán này thì không thấy được cái năm, cho nên là có thể là những ngôi mộ này cũng từ rất là lâu đời rồi. Kế bên đây thì có những cái ngôi mộ người Hoa tương tự và ngôi mộ này đã được cất bóc lấy đi hết rồi. Đó, nguyên một cái nắp ván nắp của cái hòm đó quý vị còn sót lại bên đó. Dưới này thì có một cái hồ sâu, xa bên kia đó, qua bên kia hồ là có cái người ta sinh sống ở trong nghĩa trang này. Ngôi mộ này đã được lấy đi rồi. Phía sau là người ta đã đập, người ta đã lấy đi rồi. Rồi kế bên đây thì có những ngôi mộ được lấy đây đi là cách đây không lâu lắm. Cũng là mộ của người Hoa nha quý vị. Ok. Đây, đây là kiến trúc mộ tiêu biểu của người Hoa. Ngôi mộ này gồm có mộ ông và mộ bà nằm chung ở đây. Ở phía trước có một cái minh đường. Họ tạo ra một cái minh đường rất rộng và làm cho kiến trúc ngôi mộ rất là uy nghi. Ở đây thì có một ngôi miếu và kế bên đây là cây điệp. Có người vào trong đây để đốt khấn vái nè quý vị. Họ mới vừa cúng xong đó. Cách đây chắc cũng lẽ là 1-2 ngày gì thôi. Tương tự. Như vậy là khu chôn cất của người Hoa này cũng đã được lấy đi rồi. Ở đây thì người ta vô, có nhiều người họ vào đây á, là họ xin cái số đề. Cho nên là quý vị thấy nè, cái vỏ trứng đó, là họ ghi các cái con số lên đây đó. Đây là những người họ cầu xin về số đề. Chắc có lẽ đây là cái nơi linh thiêng ha. Thì nhiều người đến đây để cầu xin cái số đề, cầu mong cái sự may mắn. Đây là mộ ông mộ bà. Thì mộ ông mộ bà này thì kiến trúc được chôn bằng cái hũ cốt, cho nên khi lấy đi á, thì còn sót lại nè hai cái hũ ha. Thì hai cái hũ nhỏ người ta lấy đi rồi, nhưng mà hai cái hũ mà giống như một cái hòm á, thì còn nguyên. Rồi mình sẽ bước ra khỏi khu này. Wow. Bây giờ là không thấy lối đi, cho nên là bước đại lên luôn chứ biết sao giờ.
Ở đây thì có một số thông tin để coi là cái khu này là của khu chôn cất nào. Ngôi mộ này cũng được lấy đi rồi. Có thể là cái khu này là hội tương tế dụ bản Hà Nam miền Bắc. Nhiều người họ ghi cái nhiều khác nhau, giống như trong kia họ ghi là Bắc Việt, ở đây thì họ ghi là miền Bắc. Vụ bản ở Nam Định đó quý vị, còn ở dưới là Hà Nam. Mộ đôi, mộ chung của hai người. Sau khi lấy mộ đi thì những cái tấm di ảnh này họ còn vứt lại ở đây. Cả một khu rộng lớn đầy những ngôi mộ. Ngày nay thì quý vị thấy đã không còn gì hết, tất cả đã được di dời giải tỏa. Mình bước qua bên đây. Ở đây thì có một ngôi mộ theo kiểu kiến trúc của người Hoa, nhưng mà có một tượng của Thánh Giuse. Chắc có thể là người này là người Hoa nhưng mà theo Công giáo. Để mình bước vào cái nghĩa trang này thì cái ngôi mộ này thì có cổng vào đó quý vị. Ngôi mộ trong đây thì cũng được lấy đi rồi. Ok, mình mạo hiểm bước vào tí xíu. Quý vị thấy dấu tích người ta đã lấy các cái ngôi mộ đi rồi. Xa quá. Đây là những cái người quá cố, họ có quê gốc ở miền Bắc. Sâu quá, mình không bước vào để đọc được quý vị. Có lẽ bước ra. Wow. Còn đây là một cái ngôi mộ được xây dạng hình cái ngọn tháp. Ok, mình bước lên. Dường như là những ngôi mộ này cũng thuộc là những người họ đến từ miền Bắc quý vị. Ngôi tháp này 1 tầng, 2 tầng, 3 tầng và một cái đế được làm bằng đá chẻ đó quý vị. Xin lỗi, này là đá granite. Giả đá granite quý vị, họ ốp lại. Những ngôi mộ này cũng rất là lâu rồi. Và tôi để ý rằng là có nhiều cái tượng đài. Cái đài để đặt các cái bức tượng của Đức Địa Tạng là giống như là họ dời những cái bức tượng Địa Tạng ra ngoài cái khu ngay chỗ mà họ tập trung hài cốt ở ngoài ngay chỗ mặt tiền đường quý vị. Một chút xíu nữa mình sẽ bước ra khu đó. Rồi bây giờ cái khung cảnh cho quý vị thấy ha, lưu giữ lại những ký ức. Một trong những cái trang lớn nhất của Sài Gòn đang trong giai đoạn di dời. Khu này là đã di dời gần như là gần 100%, chỉ còn sót lại vài ngôi mộ thôi. Khu bên kia thì đang chờ đó quý vị. Người thân thì họ cũng đang di dời lần lần. Và trước mắt quý vị, đây là cổng của một cái khu thờ tự trong nghĩa trang nha quý vị. Chỉ là một khu nhỏ trong tổng thể cái nghĩa trang lớn tại nghĩa trang Bình Hưng Hòa. Ở trên cái bảng quý vị thấy Đông Quan nghĩa trang ở giữa có hai chữ nhỏ là tương tế, thì hai bên thì có hai cái câu đối bằng chữ Hán. Lúc nãy thì tôi đã có vào thắp nhang rồi, thì xin nói thêm đây chỉ là một cái khu nhỏ trong tổng thể các cái khu chôn cất của nghĩa trang Bình Hưng Hòa. Nghĩa trang này thì hình thành trước năm 1975. Thì ở đây thì có một số cái ký tự mà chúng ta hiểu được cái dòng thời gian đó quý vị. Đó, mặt sau của cái cổng nghĩa trang ghi là năm 1970. Nếu như mà quý vị đi cặp theo đường Bình Long thì quý vị sẽ thấy được rất nhiều cái cổng tương tự như thế này
của từng cái hội tương tế hoặc là các cái hội dòng của nhà thờ đó. Giống như là ở cái khu này là hội dòng của Mân Côi nè, rồi hội tương tế nơi chôn cất quan công đó quý vị ha. Thì đây là một cái khu mà hôm nay chúng ta sẽ tham quan. Nhắc đến nghĩa trang hay nghĩa địa thì nơi thờ tự chắc chắn là phải có là ngài Địa Tạng Vương Bồ Tát. Ở đây thì có một bức Địa Tạng Vương ha, được đặt trên một cái đài rất là cao. Khi mà tìm hiểu những cái câu chuyện của Sài Gòn xưa và muốn lưu giữ những câu chuyện đó, thì tôi đã từng đến nghĩa trang Đô Thành, nay là công viên Lê Thị Riêng, đã được di dời và giải tỏa. Có một điều thắc mắc như thế này là chẳng hạn như là nghĩa trang Mạc Đỉnh Chi là công viên Lê Văn Tám, sau khi di dời trở thành nghĩa trang Lái Thiêu thì ngày nay chúng ta có thể lên nghĩa trang Lái Thiêu để thăm. Nhưng mà nghĩa trang Đô Thành, tức là công viên Lê Thị Riêng sau khi di dời thì di dời đi về đâu, và tìm cái tư liệu nói về cái nghĩa trang Đô Thành sau khi di dời thì không thấy. Có thể là mộ phần trong nghĩa trang Đô Thành sẽ được người nhà lấy đi, nhưng ít nhiều gì cũng có những cái ngôi mộ sẽ được quy tập về một cái khu nghĩa trang mới, giống như là nghĩa trang Lái Thiêu, nhưng mà hầu như là không có tư liệu. Mong rằng thì các bác, những người mà sống ở gần nghĩa trang Đô Thành có thể là cho thế hệ trẻ ngày nay những người mà yêu thích các cái tư liệu lịch sử của Sài Gòn xưa, biết được cái danh tính của nghĩa trang Đô Thành. Thì ở dưới bệ cái đài của ngay chỗ Đức Địa Tạng Vương đó quý vị ha, thì ở đây có những cái dòng chữ ký tự mà thể hiện cái dòng thời gian. Ở trên là ghi chữ là sáng lập viên ha, các ông Nguyễn Văn Khánh, Trần Văn Vĩ, Nguyễn Văn Chiên, và ở dưới là danh sách những cái người nằm trong ban trị sự. Mình sẽ đi xung quanh cái đài cao này để cho quý vị biết được cái dòng thời gian ha. Ở trên tôi đọc cái dòng chữ bên đây trước ha. Phật an vị ngày 24 tháng Giêng năm Nhâm Tý, tức là ngày 9 tháng 3 năm 1972. Còn bên đây nghĩa trang, cái chữ đó không rõ quý vị. Nghĩa trang ngày 24 tháng 5 năm Canh Tuất, tức là ngày 27 tháng 6 năm 1970. Như vậy thì nghĩa trang này hình thành từ khoảng tháng 6 năm 1970 và đến tháng 3 năm 1972 thì mới an vị được cái bức tượng Địa Tạng Vương này. Ngài Địa Tạng Vương, ngài chính là người là chuyên độ trì cho các cái vong linh đó quý vị ha. Thì bên đây có ghi nè quý vị. Công tác kiến trúc, có nghĩa là cái người xây dựng kiến trúc này, ngày 8 tháng 6 âm lịch năm Tân Hợi, tức là ngày 29 tháng 7 năm 1971. Đốc công kiến tạo ông Phạm Văn Lai ha. Như vậy là cái người xây dựng cái khu mà thờ tự cũng như là cái chỉnh trang khu nghĩa trang này năm 1971 giống như là ông kiến trúc sư là gọi là đốc công kiến tạo ông Phạm Văn Lai. Dưới đây là danh dự hội viên, thì chỉ có tên của một người thôi. Hai người quý vị. Ông Nguyễn Văn Tắc và ông Nguyễn Văn Tý. Còn đây là bản ghi công đức. Quý vị thấy cái nét chữ ngày xưa là chữ bản là không có chữ rê nha quý vị ha, chữ bản AN. Và số tiền đây quý vị, mệnh giá này là mệnh giá từ thời Việt Nam Cộng Hòa. 18.000, 15.000, 15.000, 15.000. Số tiền này cũng được dạng là tương đối khá lớn vào thời điểm đó. Dài xuống đây là những cái người ủng hộ thấp hơn nè, 7.000, 8.000, đó, 4.000, 1.000. Và tên tuổi của những người mà ủng hộ cho xây dựng cái công trình này đó. Cho đến ngày nay thì cái nét mực nó vẫn còn rõ quý vị. Phải công nhận một điều là những cái nét mực rồi cái khắc vào trong cái đá này nó vẫn còn rất là rõ.
tên tuổi vẫn đọc được. Đó, bên đây có một người đóng góp số tiền cũng khá lớn đây ha. Nguyễn Thị Nhân, tự là Thuận. Bà đóng góp là 120 đô la. Có ký hiệu đô la đây quý vị. Thời điểm đó đóng góp 120 đô la cũng được xem là khá lớn đó. Bên đây thì là 18 đô la. Không biết rằng là cái mệnh giá này như thế nào ha. Họ ghi là đô la nhưng dưới này không có. Khu này á, thì nằm bên dưới một cái đường bay, cho nên một chút xíu là sẽ nghe cái âm thanh của máy bay đó quý vị. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bước vào tham quan một cái vài cảnh kiến trúc ở xung quanh trong đây. Thì ở đây thì có nhiều cái bức tượng của Quan Thế Âm Bồ Tát, cũng như là tượng của các cái vị bên đạo mẫu nữa quý vị. Và nhiều người họ đến đây họ để ba cái tranh thờ cũng như là các cái tượng thần tài thổ địa rất là nhiều. Khu bên này á, thì đang trong giai đoạn di dời giải tỏa, cho nên là quý vị sẽ thấy còn những ngôi mộ này. Nhưng mà cũng có một vài cái ngôi mộ đó thì người thân đã đến đây để di dời rồi. Hiện tại á, thì cái khu mà di dời nhiều nhất á, là ngay chỗ cái đường khu mà Mã Lò ngoài bên kia đó quý vị, là họ di dời trống hết rồi. Một chút xíu nữa mình sẽ bước ra bên đó để cho quý vị xem được quang cảnh. Còn ở đây là đang trong giai đoạn di dời, cho nên là người thân người nhà họ sẽ đến đây để di dời các cái ngôi mộ. Sau đó là những ngôi mộ mà chưa có người thân di dời thì ban di dời họ sẽ tiến hành là cất bóc hài cốt đưa vào cái nơi tập trung. Ở đây á, thì quý vị thấy ngôi mộ này đã được người thân cất bóc đi rồi thì tên tuổi và hình ảnh trên ngôi mộ vẫn còn rất là rõ. Đây là có thể là một người lính của phía Việt Nam Cộng Hòa. Mình đọc cho quý vị nghe. Mộ của cố hạ sĩ Nguyễn Văn Ngôn, nguyên quán Đông Quan, Hà Nam. Chữ B và chữ V là Bắc Việt, sinh năm 1955 tại Sài Gòn. Bác này sinh năm 1955 tại Sài Gòn nhưng nguyên quán là ở ngoài Hà Nam. Tử trận ngày 25 tháng 10 năm 1972 tại Quảng Trị. Như vậy là bác này là cựu lính Việt Nam Cộng Hòa đã tử trận tại Quảng Trị trong cái trận mùa hè đỏ lửa đó quý vị. Thì chắc có lẽ là người thân đưa về cái khu vực nghĩa trang Bình Hưng Hòa này chôn cất. Thông thường thì mộ của những người lính mà Việt Nam Cộng Hòa thì nằm trong nghĩa trang. Có lẽ thì người thân họ đưa cái người lính này về đây. Thì sau khi di dời nè quý vị, thì cái huyệt mộ rất là sâu, họ lấp lại để cho không ai bị trượt chân té xuống dưới này. Cái khu xa bên kia đó quý vị đã di dời gần như là trọn vẹn, cho nên là ngày nay cỏ nó mọc lên rất là tùm bên đó. Còn khu này chắc có lẽ là chờ những người thân họ di dời tiếp. Hiện tại thì chúng ta cũng vừa bước qua khỏi cái tháng 7, cho nên là tháng 7 âm lịch đó quý vị, tháng 7 cô hồn thì cũng có nhiều người thân vào trong đây để viếng nghĩa trang. Như đây thì một nấm mồ nữa, nhưng mà chắc có lẽ là di dời rồi ha. Tên tuổi vẫn còn ha, thì tôi đọc sơ một vài cái tên tuổi cho quý vị biết được một số địa danh ngày xưa. Bác Lê Đình Tính sinh năm 1929
làng Hạ Khuôn, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, Bắc Việt ha, giống như bên đây thì cái chữ BV là Bắc Việt đó quý vị. Từ trần ngày 22 tháng 5 năm Tân Hợi, tức ngày 14 tháng 7 năm 1971. Thì ngoài cổng nghĩa trang đó thì quý vị đã thấy được cái thông tin đây là nghĩa trang Hội Tương Tế Đông Quang quý vị. Cho nên là cái khu chôn cất này là giống như những người cùng đồng hương. Đó là lý do là cái địa danh, cái địa chỉ họ trùng lại với nhau. Rồi, mình sẽ đi qua bên một đoạn bên đây. Thì có những ngôi mộ đã được cất bóc hài cốt, xen lẫn những ngôi mộ thì chưa có người thân cất bóc. Nhưng mà vẫn có người thăm mộ đó nha quý vị. Sau khi mà lấy xong hài cốt đó quý vị, thì đó, cái huyệt mộ rất là sâu ở bên dưới. Cái dãy khăn tang nó vẫn còn đó. Tại vì ngôi mộ này người quá cố mất năm 2005 thì cũng mới đây. Mình đi cẩn thận mấy cái này, ba cái đinh của cái rương hàng ngày xưa nguy hiểm lắm, nó rỉ sét. Như vậy đây là cái khung cảnh mà có những ngôi mộ đã cất bóc và đang chờ cất bóc nha quý vị. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bước qua cái nơi mà đã được cất bóc di dời và giải tỏa trắng ha. Bên kia cho quý vị xem được cái quang cảnh. Xen lẫn giữa cái nghĩa trang này vẫn là cái nơi sinh sống của người ta nha quý vị ha. Vẫn có người ở đây họ sinh sống, họ xây cất nhà bên kia đó. Họ làm các cái nghề như là thu nhặt phế liệu hoặc là thu gom các cái hãng chế biến xưởng, nhà xưởng này kia đó quý vị. Ở giữa các cái nghĩa trang như thế này đó quý vị thì vẫn có những cái lối mà đi được ra những cái đường lớn ha. Thì bây giờ mình sẽ đi ra một cái vài nơi để cho quý vị xem được cái việc mà di dời giải tỏa nghĩa trang như thế nào. Khu trong đây thì cho con hỏi có chạy ra được đường lớn không bác? Dạ, miễn sao ra được cái đường lớn lớn mà giờ. Cảm ơn bác. Dạ rồi, con cảm ơn. Đó, trong đó là nhà dân họ đang ở đó quý vị. Ở đây có nhiều cái ngôi mộ cũng đã được lấy đi rồi.
Sau khi mà cất bốc hài cốt á, những hài cốt mà chưa có người thân á, thì sẽ được lưu giữ ngay chỗ nhà lưu trữ tro cốt của quý vị. Quý vị thấy những cái container nè, như tôi đếm được đó là 1, 2, 3, 4, 5, 6 container. Ở phía trước có những cái bức địa tạng đó quý vị ha. Thì các cái bức tượng địa tạng này từ ở bên trong nghĩa trang đem ra đó quý vị. Còn trong container chính là nơi lưu giữ các cái hũ tro cốt của những người trong nghĩa trang này. Ở đây khu này thì đối diện bên kia chính là nhà thiêu Bình Hưng Hòa. Đó, nhà thiêu Bình Hưng Hòa đó quý vị, cái ống khói xa phía đó. Rồi, như vậy thì đến đây thì xin phép được tạm dừng video này nha. Hẹn gặp lại tất cả quý vị ở một cái câu chuyện tiếp theo. Ngày hôm nay thì thời tiết không đẹp lắm quý vị, mây đen và chuẩn bị mưa nữa rồi.